đẹp quá. Wow, thấy có wave kìa. Gee. Đẹp quá. Bon Đài rất là lớn nha. Nhiều cảnh rất là đẹp. Mình chưa bao giờ đi qua đây hết á. So beautiful. Đẹp quá các bạn ơi. Sáng lì ơi, sáng lì ơi. Đẹp quá. Thấy cái waterfall kìa. Lấy. Đẹp quá. Đẹp quá. Cái bay này rất là đẹp. Đó các bạn ơi. Ủa liền à. Mình rất là thích. Quá. Ở đây chụp hình rất là đẹp. Hai ba bữa nay là tsunami. Cái núi lửa ở Tonga nó nổ. Nhưng mà bà con vẫn ra biển chơi. Đi chiếc crab kìa. Ủa, nó thấy tôi mà má kêu cái nó thình. Quá dữ dội. Trời ơi. Những cái tsunami đến rồi đó. Mình tự nhiên rất là hào hứng. Muốn feel cái cảm giác của tsunami tới. Trời ơi, sóng biển kìa. Nó đập một cái là chạy không kịp luôn á. Tsunami á, đây là ảnh hưởng của cái sóng thần á, cái núi lửa ở Tonga nó nổ đó, bây giờ sóng nó rất là mạnh, nhưng mà người ta cũng vẫn đi chơi dữ dội, nó âm một cái chạy không kịp luôn, mà ở đây đẹp thiệt á, công nhận đây rất là đẹp, beautiful, wow. Trên đó là Coastal Walk, Bondi. Á, dữ dội. Mình bây giờ đang quay cái cảnh ảnh hưởng của sóng thần đến với Bondi cho các bạn xem. Wow. Mạnh dễ sợ luôn. Wow.
cái đá đây rất là lạ nha. Dữ dội luôn. Quá đẹp luôn các bạn ơi. Núi à, beautiful. Sóng biển nước đập ra ra đập vô. Cục đá nó biến thành như vậy luôn. Luôn. Càng nguy hiểm càng hấp dẫn à. Có phải như vậy không? Sóng càng mạnh rồi đó. Sống khô rồi. Dữ dội. Wow, ghê kìa. À, này dữ dội nè. Dữ dội. Stop. Wow, này strong rồi nè. Oh. Oh. Đây rất là đặc biệt nha các bạn. Bây giờ bắt đầu leo núi, leo núi thử thách, thử thách cái sức mình còn ok không. Đây đá nhiều lắm. Bác sĩ vẫn còn ok. Tiếp.
Mackenzie Bay. Đẹp quá. Đây là cái điểm cao nhất trên Bondi rồi đó. Quá dữ dội. Quá dữ dội luôn. Quá dữ dội. Ôi, tsunami lầy rồi đó. Wow. Trời ơi. Không có ai tìm tôi. Wow. Oh, tới rồi, tới rồi. Tsunami tới rồi. Ồ, oh, tới thiệt rồi đó.
Dữ dội à. Wow, cái kia. Wow, dữ dội dữ dội. Wow. Ôi. Người đang chờ đợi tsunami tới thì phải nha, chuẩn bị sẵn sàng phim. Qua các bạn ơi, nearly 6 o'clock rồi. À, biển cá trắng, à, đẹp quá, dùng trả cái mask luôn. Bên đài cái biển cá trắng vàng mịn, very good. Qua, à, seagulls, hải âu. Oh, ở đây chắc có nhiều đồ ăn thì phải á. Đẹp quá. Wow, đến biển phải ngâm nước mới được. Không ngâm nước là feel sorry for yourself. Wow. Yeah. Đã quá các bạn ơi. Yeah. Đẹp quá. Sướng quá. Trời ơi, nước biển đẹp quá. Bây giờ là 7 giờ tối rồi. 7 p.m. Tham ăn quá. Ồ, tham ăn quá.